Em xin chào tất cả các bác nhá. Bảo dưỡng tường bảo dưỡng tường là một điều cực kỳ quan trọng các bác ạ. Đấy, sau khi bức tường được xây xong ấy, 3-4 tiếng các bác phải bảo dưỡng cho em nhá. Trong lúc này giữa vữa và gạch nó mới được liên kết, mới cần phải độ ẩm cao các bác ạ. Đấy, tưới tường đảm bảo cho tường nó có độ ẩm cao thì mới liên kết được giữa vữa và gạch nha các bác nhá. Đấy, yêu cầu tối thiểu là cứ phải ngày bơm 2 lần, sáng sớm ra dậy sớm một chút bơm đi, đấy, xong rồi đến chiều lại bơm tiếp nhá.